ở các trường đua. Này tao dẫn con gái xinh đẹp cùng mấy thằng khác đường cua. Từ Cà Mau đến Cần Thơ đây đâu cũng có chiến tích, huy chương vàng huy chương bạc hết rồi cũng có khuyến khích. Niềm vui sướng sự hãnh diện của tao đối lập về đêm. Sau tay này được người tung bới anh lại chợt nhớ về em. Người con gái phía sau ủng hộ khiến tôi luôn vững tay lái. Dọc nước mắt đôi khi cái ngã khiến tôi cầm sắc tay này. Đừng đợi em cải thứ đam mê anh chọn không có được điểm dừng. Những rủi ro mà anh mắc phải cũng chẳng có gì để kiểm chứng. Nếu như ngày mai em bất ngờ nhận được tin báo về anh, cái thứ đam mê là do anh chọn, tử thần luôn kề cạnh. Em đừng buồn lúc đó anh tử vì đam mê, còn vui sướng trong anh đã tắt vì đam mê. Em đừng buồn lúc đó anh tử vì đam mê, còn vui sướng trong anh đã tắt vì đam mê. Để tao dắt mày về miền Tây cho mày nghe tiếng đàn cò. Để tao dắt mày về miền Tây cho mày nghe tiếng đàn cò. Để tao dắt mày về miền Tây cho mày nghe tiếng đàn cò. Dắt mày về miền Tây cho mày nghe tiếng đàn cò. Nhưng mày đừng có ngạc nhiên khi quay cọp biết như mơ mơ. 15 tuổi cầm này chuyên nghiệp, tay nhân ra còn chân đá số. Của tôi lượng mà nẹt coi chừng này mày quá cố. Để tao dắt mày về miền Tây cho mày nghe tiếng đàn cò. Nhưng mày đừng có ngạc nhiên khi quay cọp biết như mơ mơ. 15 tuổi cầm này chuyên nghiệp, tay nhân ra còn chân đá số. Của tôi lượng mà nẹt coi chừng này mày quá cố. Để tao dắt mày về miền Tây cho mày nghe tiếng đàn cò. Nhưng mày đừng có ngạc nhiên khi quay cọp biết như mơ mơ. 15 tuổi cầm này chuyên nghiệp, tay nhân ra còn chân đá số. Của tôi lượng mà nẹt coi chừng này mày quá cố. Để tao dắt mày về miền Tây cho mày nghe tiếng đàn cò. Nhưng mày đừng có ngạc nhiên khi quay cọp biết như mơ mơ. 15 tuổi cầm này chuyên nghiệp, tay nhân ra còn chân đá số. Của tôi lượng mà nẹt coi chừng này mày quá cố. Kỹ năng là thứ tao có khi mà lướt trên đường đua. Tốc độ là thứ tao muốn cho dù thắng hay là thua. Đam mê là phải chơi tới cho dù nghèo hay mày sang. Khi ra xe là phải hết sức, địch có mạnh ta cũng ráng. Kỹ năng là thứ tao có khi mà lướt trên đường đua. Tốc độ là thứ tao muốn cho dù thắng hay là thua. Đam mê là phải chơi tới cho dù nghèo hay mày sang. Khi ra xe là phải hết sức, địch có mạnh ta cũng ráng. Xin lỗi mẹ, đàn trai của mẹ là một thằng con bất hiếu. Mẹ sẽ con gặp nạn trên đường vì sự cố của con là rất nhiều. Lỡ như một lần con rớt thì mẹ biết sống sao, nhưng con không cản vì sự ham muốn. Dùng ngoài kia của dông bão sống hết mình vì đam mê, con sẽ trở thành thằng bất tử. Mặc dầu biết cha mẹ sẽ buồn vì thằng con này nó rất hư, nhưng ngoài kia anh em đang chờ để là tiếng thơm. Đam mê vẫn là bất diệt, cô chẳng ngại về miếng cơm. Đại lộ đông tây các anh em đã sẵn sàng, các em gái chân dài xếp hình đã thẳng hàng. Cô chẳng chờ gì nữa, thôi cô phải lên đường. Dẫu biết đường hiểm đang chờ phía trước, nhưng con vẫn phải lên đường. Kỹ năng là thứ tao có khi mà lướt trên đường đua. Tốc độ là thứ tao muốn cho dù thắng hay là thua. Đam mê là phải chơi tới cho dù nghèo hay mày sang. Khi ra xe là phải hết sức, địch có mạnh ta cũng ráng. Kỹ năng là thứ tao có khi mà lướt trên đường đua. Tốc độ là thứ tao muốn cho dù thắng hay là thua. Đam mê là phải chơi tới cho dù nghèo hay mày sang. Khi ra xe là phải hết sức, địch có mạnh ta cũng ráng. Đầu dắt mày về miền Tây cho mày nghe tiếng đàn cò. Nhưng mày đừng có ngạc nhiên như quay cọp biết như ô mô. 15 tuổi cầm này chuyên nghiệp, tay nhân ra còn chân đá số. Cô tôi lượng mà nẹt có chừng này mày quá cố. Để tao dắt mày về miền Tây cho mày nghe tiếng đàn cò. Nhưng mày đừng có ngạc nhiên như quay cọp biết như ô mô. 15 tuổi cầm này chuyên nghiệp, tay nhân ra còn chân đá số. Cô tôi lượng mà nẹt có chừng này mày quá cố. Tao bay nhẹ làng cối khi tao lượng với anh em. Khi tao lướt là phải tốc độ chứ không bùa bò như các em. Trên đường đua khi dập còn mở thì ngại gì mà không chơi. Để anh em tụi tao vào cuộc nào các em gái trong mong lên trời, để hưởng thụ các phái cãi của các hy sinh ban cho.